Hello, welcome back. Xin chào các bạn. Trước chúng ta đã học phần 6 về bootstrap và kế thừa trong template. Đây là cái nội dung khá hay. Tiếp theo thì hôm nay tôi giới thiệu với các bạn cách chỉnh sửa qua về cái giao diện trông cho nó đỡ xấu hơn. Thì như chúng ta đã biết là chúng ta đã có cái giao diện này rồi đúng không ạ? Ở trước chúng ta đã có giao diện, chúng ta ép cái này vào rồi. Bây giờ chúng ta gắn các cái đường link cho nó vào đây. Thì chúng ta vào lab 3 để chúng ta chỉnh sửa. Đây thì chúng ta đặt cho nó là cái dashboard đúng không ạ? URL. Đó. Đúng không ạ? Để chúng ta vào URL ta kiểm tra. Đây chúng ta đặt cái cho nó cái tên là name là bằng dashboard để chúng ta gọi, đúng không? Name bằng dashboard giống như hôm trước chúng ta đã học. Vậy thì khi ta đặt vào đây thì ta sẽ gọi ở trong cái lab 3 này, nó sẽ hiểu là gọi đến cái view đấy, view dashboard, đúng không? Đây chúng ta kiểm tra. Chúng ta kích vào lab 3. Thì cái dashboard này chúng ta vẫn chưa sửa cái add base của nó vào, thì chúng ta vào cái phần dashboard, đúng không ạ? Đây chúng ta làm gì? Extend base, đúng không ạ? Tiếp theo là log title. Title là gì? Dashboard. Đó. Tiếp theo là block content. Block content đúng không? Chúng ta chỉ cần mỗi cái này thôi. Đó. Xong, ta chạy lại. Ok, kích vào đây, xong. Đây chúng ta đặt đường dẫn cho home này. Home này thì ta đặt cái gì? Home thì ta sẽ đặt, đây home này chúng ta sẽ đặt là URL tiêm chủng đúng không ạ? 2 chấm dân list, đúng không ạ? Home, xong đấy, nó gọi đến dân list. Bây giờ chúng ta xóa bớt những cái này đi, xóa bớt những cái drop down đi, drop down này, symbol. Ok, bây giờ chúng ta đặt tiếp đường dẫn cho nó. Cái link này thì ta chuyển sang là new đi, hoặc là tạo công dân mới đấy, thì là tiêm chủng chấm là dân dạ. Nêu nữa, gọi đến đây. Xong tiếp theo nếu tôi cần ta lại thêm các menu vào đây, đúng không ạ? Đây chính là cái logo của chúng ta, có thể thiết kế logo bằng một cái ảnh ta đặt vào đây, đúng không ạ? Cái này chúng ta hoàn toàn thể sửa được. Ví dụ ta sửa cái này thành tiêm chủng. Để đúng việc.
Dạ. Đây là thiết kế cái giao diện sau đúng không? Hoặc là chúng ta trông cho đỡ xấu ta đặt là TC TC Covid chẳng hạn. Được chưa? Đấy nha, trung cộng Covid. Tiếp theo bây giờ chúng ta sửa cái giao diện này. Thì chúng ta trước chúng ta vào bootstrap và chúng ta tìm đến là cast. Cast thì sẽ đi trong rất nhiều cái cast, chúng ta có thể chọn ví dụ như cái dữ liệu của chúng ta của ảnh, người ta chọn những cái của ảnh này, dưới dạng list group này, vân vân, ảnh này này. Đấy để chúng ta hiển thị đúng không ạ? Để đơn giản thì tôi chọn một cái, bạn thử vào tìm ở đây nhưng tôi sẽ chọn một cái đơn giản này. Giới thiệu qua phần này cho các bạn thôi. Copy cái này. Bây giờ vào phần list đúng không? Chúng ta đây chúng ta sẽ thì chúng ta bỏ cái đây cần thiết để nói đến cái độ rộng của nó if nó lâu cho nó vâng. Côn côn 3 tức là chúng ta phải dùng ở class. Tức là chúng ta đã biết rồi một cái màn hình của chúng ta chia ra làm 12 đúng không? Thì côn 3 tức là mỗi cột nó sẽ là 3 thì cái này sẽ là 4 cột thì một row của nó là 12 đúng không ạ? Ok. Xong chúng ta sẽ đặt cái này vào đây. Dạ. Ta for đây. And for dạ. Chúng ta thử trước đã xem nó ra cái gì. Đấy. Chúng ta thấy là đấy trên là 4 cột đúng không? Mỗi cột là 3, 4, 12. Hết thì nó lại xuống hàng tiếp theo đúng không? Chúng ta có thể đặt cho cái này nó rộng ra một chút đúng không? Nhìn nó đỡ xấu. Này chúng ta margin bottom 3 đây. Đúng chưa? Bây giờ chúng ta điền vào thôi. Thì cái dữ liệu của chúng ta chỉ có 2 thông tin là căn cước công dân và thì cái này chúng ta sẽ đặt ở đây chính là dân chấm tên đúng không? Còn cái này sẽ là dân chấm căn cước. Thế còn cái trường này thì chúng ta cứ để cũng được. Thì nếu mà trong dữ liệu của chúng ta thì cái trường này chính là chúng ta cho ví dụ như là về địa chỉ hoặc là về các cái thông tin khác thì chúng ta phải đưa vào đúng không ạ? Nhưng tạm thời thì chúng ta đây chỉ là ví dụ thôi, chúng ta lấy 2 trường, chúng ta tạo 2 trường như thế. 2 cái đường link này thì chúng ta sẽ tương ứng với lại 2 cái đường link mà chúng ta
chọn vào là update và delete đúng không? Cái này sẽ là update đúng không? Và cái này sẽ là delete. Ta đi đường dẫn vào thì là URL tiêm chủng 2 chấm gì nhỉ, để dân update đoán thế, tương tự như thế. URL tiêm chủng dân chắc vậy đúng không ạ? Chúng ta thử biết ngay. Như chúng ta tiêm chủng dân update sẽ có lỗi gì? Reverse version. Chúng ta quên mất cái của nó là cái này. Đó. Quên đưa thông số vào. Được rồi đúng không ạ? Ta xóa những cái dưới đi đỡ ghê. Đó. Ta để n block lại. Được chưa? Chúng ta chạy thử. Chúng con này ta kích vào đây rồi. Ok. Đấy, nếu mà tiếp thì nó tiếp ra. Đây là danh sách những người một, đây tên chẳng là văn A này, đây căn cước công dân này. Đấy. Đó. Mô tả update này. Đấy. Chúng ta có thể sửa giao diện update. Đấy. Thì chúng ta đúng không? Thế tôi lấy ví dụ thôi. Đó. Chúng ta có thể sửa giao diện cũng dựa vào bootstrap để chúng ta sửa. Đó. Chúng ta có thể sửa trực tiếp ở trên này. Chúng ta lấy một cái card, chúng ta quên mất thì chúng ta gắn thêm cái detail vào cho nó. Detail vào đâu? Detail vào cái tên đi. Đúng không ạ? Tên đây. Đúng không ạ? Cái này là file dân tiêm chủng với dân chấm pk. Đúng không ạ? Chúng ta kích đây thì nó vào detail. Đúng không ạ? Bây giờ chúng ta thì bỏ back to list đi, thì chúng ta kích vào home là back to list được rồi. Đó. Dạ. Detail thì chúng ta tương tự như thế, chúng ta có thể tạo cho nó một cái card. Đấy, card. Ví dụ như là chúng ta có thể có cái thẻ căn cước công dân chẳng hạn, khi mà chúng ta kích vào một cái này thì sẽ có cái ảnh của thẻ căn cước công dân, các thông tin liên quan đến người này. Đó. Ví dụ đây chúng ta ví dụ kiểu như này. Đấy. Hoặc kiểu như này. Đấy, đây là cái ảnh của căn cước công dân chẳng hạn, sau đó là các cái thông tin liên quan đến công dân này. Đó, chúng ta thể copy cái này vào để chúng ta tương tự như thế. Thì để đỡ mất thời gian thì các bạn thể tự làm. Phải giới thiệu qua với các bạn chút như vậy để các bạn biết cái cách làm thôi. Đó. New tương tự đến new chúng ta cũng thể tạo ra một cái giao diện đẹp hơn. Đấy thì cơ bản là chỉnh sửa qua giao diện như vậy. Chúng ta dựa vào các cái
các cái công cụ như Bootstrap này để chúng ta thể sử dụng. Nó rất nhiều các cái ở đây, ví dụ như là các cái carousel này. Carousel là cái chúng ta tạo ảnh động ấy, để nó có thể là đấy, lật các cái ảnh đi đó. Đấy. Chúng ta có ảnh nó đi vân vân, có rất nhiều cách để sử dụng giao diện. Như thế này chúng ta thể kích vào đây. Đấy. Đấy. Nhiều cách khác nhau. Đó. Đó. Thay vì cái này là chúng ta cho mỗi cái ảnh của chúng ta vào mỗi ảnh. Đấy, có rất nhiều cái để các bạn có thể nghiên cứu thêm. Hôm nay chúng tôi kết thúc cái phần này ở đây. Xin cảm ơn tất cả các bạn.